Xin chào các bạn, thì video này là mình có chuyện muốn nói. Cái này thì mình nghĩ rất lâu rồi. Thì 6 tháng trước video của mình vẫn nhiều lượt xem. Nhưng từ khi mình nghỉ đến bây giờ mới có video để làm mà được ít lượt xem quá. Không biết là mình làm sai chỗ nào mà như vậy cả. Bây giờ cũng không có cách nào thì mình cũng có thể không làm video được nữa các bạn ạ. Thì nói chung mình muốn các bạn ủng hộ nhưng do số lượt các bạn xem rất ít á. Giờ mình cũng đang bối rối với phân vân có nên tiếp tục làm video nữa không thì các bạn comment xuống phần bình luận giúp mình với ạ.